Xin chào anh em. Hôm nay mình đã hứa là mình sẽ làm thêm một cái clip quay để mà làm mấy cái cây cáp màu mè qua lá hẹ này. Thì cũng như clip trước thì mình cũng xin giới thiệu về cái khâu chuẩn bị cũng như nguyên vật liệu để làm. Trước tiên mình nói về màu ha. Bây giờ màu thì nó có rất là nhiều loại. Để làm một cái cây cáp màu trong suốt thì mình mua cái loại màu rẻ tiền rồi. Đây, cái này mình mua chừng khoảng 15.000 một lọ 10ml đến 15ml như thế này trên Shopee. Đối với cái màu trong này thì mình chỉ mua cái loại rẻ thôi, không cần mua loại mắc đâu. Còn cái loại màu đục thì mình cần, nó cũng có rất là nhiều loại, nhiều hãng. Đây là cái loại mình mua trên hai loại này, mình mua trên Shopee nha, nhưng mà mình mua ở hai cửa hàng khác nhau. Cái loại này là của Trường Thịnh ở Boise, còn cái loại này là của Đức Thành Resin. Nó cũng giá tương đương nhau, dung tích cũng như khối lượng cũng tương đương nhau, 60g, thằng này 50g. Cái loại màu thứ ba là loại màu nhũ, đây là loại dạng bột nhũ. Tí nữa thành phẩm mình sẽ nói cho bạn biết. Riêng cá nhân mình thì mình thấy cái loại màu của thằng Trường Thịnh nè, của hãng Trường Thịnh nè, logo của nó nè, thì nó ăn keo, hòa tan vào keo nó dễ hơn so với loại Đức Thành. Đức Thành thì có thể là mình để pha với cái khối lượng keo nhiều, còn khối lượng keo ít mình khuyên nên xài của Trường Thịnh, nó dễ hòa tan vào keo. Nếu mà không may các bạn mà xài keo này mà pha với khối lượng keo ít thì cái lượng keo nó không hòa tan hết, cái lượng màu nó không hòa tan hết vào keo, nó sẽ làm hư sản phẩm của các bạn. Rồi, với cái thứ hai là không thể thiếu là keo nha. Nhưng mà cái đợt này thì mình làm cây cáp màu, cho nên mình không cần độ trong suốt, mình dùng loại keo rẻ tiền, keo loại 2. Nó không được trong, nó đục. Đây, keo mình chiết ra sẵn nè, nó bị đục ha. Nếu các bạn có thể sử dụng loại keo A50 như cái clip trước mình nói, cần độ trong cũng được, không sao hết. Nhưng mà cái loại này, cái clip này mình hướng dẫn làm loại cây cáp màu mè, cho nên không cần độ trong đâu, dùng loại keo rẻ tiền được rồi ha. Dặn với pha với tỷ lệ là 3:1, pha theo khối lượng nha, chứ không nên pha theo thể tích. Rồi giờ mình tiến hành pha keo nha. Cũng theo tỷ lệ 3:1 nha các bạn. Lần này mình làm 3 cái thì mình đông là 9g thôi, từ từ thôi, không cần gấp. G thì chắc B, chắc đóng rắn thì 3g, tỷ lệ 3:1. Rồi mình khuấy đều lên. Các bạn không nên pha quá nhiều chất B, mặc dù nó là nhanh đông, nhanh gắn thiệt, nhưng mà nó sẽ làm nhanh ố vàng cái sản phẩm của mình. Cái nào cũng có cái lợi và cái hại của nó. Rồi tốt nhất là pha đúng tỷ lệ nha các bạn.
Đây, sau khi mình pha keo xong mình sẽ hướng dẫn các bạn pha màu, 3 loại màu: màu trong, màu đục và màu nhũ. Mình sẽ chiết ra những cốc nhỏ thế này, cốc silicon nhỏ này nè, rất là tiện, mua trên Shopee luôn nha các bạn. Shopee gì cũng có, mua hết trên Shopee. Mình chiết ra đủ một chiếc cây cáp. Một chiếc cây cáp thì tương đương khoảng 2g đến 3g keo. Rồi, trước tiên mình pha màu trong nha. 3g keo thì mình 3 đến 10g keo, mình chỉ cần một giọt màu này thôi. Hãy lắc kỹ trước khi dùng. Một giọt thôi nha, một giọt là đủ. Cho nó phải đều lên. Cái keo này á, keo loại B này á, loại 2 này á, nhược điểm của nó đó thì nó đục thì không nói rồi, nhưng mà cái nó nhiều bọt nha, nó lâu tan bọt lắm. Tiền là của nó thôi. Đây, cái này mình để pha màu trong, dùng để làm cái cáp xuyên led. Còn cái này thì mình làm cái cáp màu đục, chỉ cần một lượng nhỏ thôi nha bạn, lượng nhỏ này, đây, tí gì vẫn nhiều ấy. Pha đều lên nha. Đấy, các bạn thấy nó hòa tan vào keo ghê không? Đối với cái màu đục này các bạn pha ghi kỹ nha, cho nó mèo nó ăn hết vào keo. Nếu các bạn cảm thấy mà màu ít quá, cứ thêm màu vô, càng thêm màu càng đậm, nhưng mà không nên thêm quá nhiều. Khi mà nó vượt quá cái giới hạn của nó thì màu sẽ bị dư, nó không tan hết vào keo, làm hư sản phẩm của mình. Màu nó sẽ thành quấn cục vào trong sản phẩm mình. Màu nó nặng hơn keo cho nên nó lắng xuống đáy. Khi các bạn tháo khuôn ra mình thấy cái nguyên cục màu nó còn nguyên si đó. Để em làm là cái clip mà thử làm test nhiều màu quá cho các bạn xem. Đây. Đấy. Rồi, xong 2 loại màu. Chỉ tới màu nhũ nè, hay nó dạng bột đó các bạn. Cái này chừng khoảng 50.000 hũ thôi, làm phủ V luôn, ít thôi nhé các bạn, chỉ 3g keo, ít thôi, nhiều lắm, nhiều phí. Rồi đều nhé bạn. Mà làm này mấy bạn nhớ đừng như mình nha, nhớ đeo găng tay, đeo khẩu trang, có mặt nạ phòng chống độc thì càng tốt, tại mình hít mình quen rồi cho nó không cần. Đây các bạn thấy không? Đấy, màu nhũ nè, lên màu cũng đẹp lắm. Cái màu nhũ này ứng dụng trong cái làm bàn trang trí, chứ ít khi nào ứng dụng trong cây cáp lắm. Cây cáp chỉ ứng dụng để làm mấy cái vệt galaxy hay là trang trí thêm mấy cái điểm nhấn trong cây cáp, như trong con Sirius á, nó có kim tuyến, nó là bột nhũ này nè, quệt màu vô. Mấy clip sau mình sẽ hướng dẫn các bạn làm cái đó. Rồi xong, giờ tiến hành mình đổ vào khuôn nha.
Cái này thì có dùng pipet rất là tiện. Mình đổ chừng khoảng 4/5 thôi nha, mình chừa lại để tứ mình úp cái chân tim vào. Cái này thì dùng pipet. Như clip trước mình hướng dẫn rồi đó, các bạn đổ đầy cái chân tim vô, đâu không cho khí nó, đừng cho nó phát sinh bọt khí trong đây nha, nó sẽ làm hỏng cái cây cáp đó. Úp lại dạng như clip trước hướng dẫn á, cạnh đều, cho đều 4 góc. Úp lại. Sau đó mình nhỏ cho đầy, nhỏ từ từ thôi, không đây. Nếu mà nhỏ nhiều quá nó sẽ tràn qua mấy cây cáp ở bên ha. Nó sẽ hòa lẫn màu khác vô, nhìn nó xấu cây cáp. Ở đây thì mình nói như vậy thôi, chứ mình làm số lượng nhiều thì mình làm khuôn nào thì một màu thôi. Đấy, giờ cơ bản hoàn tất xong 3 loại màu: nhũ, màu đục và màu trong. Đây mình đổ cái này xong rồi nè, mình sẽ tháo các bạn coi thành phẩm như thế nào nha. Để dẹp qua một bên đi, hướng dẫn xong rồi. Đây bạn thấy không, màu trong xiên led, màu đục và màu nhũ. Mờ vậy ta, màu nhũ nè, nhũ kim tuyến nè, mình thấy không, đây là màu trong nè. Mình gọt ba dớ đi. Cái keo loại 2 này trên thị trường bán chừng khoảng mắc lắm mới là 220 một ký. Còn cái keo loại mà A50 cái clip trước mà trong suốt nè, rồi cứng nè là mắc lắm là nó là 290 một ký, 200 tùy theo cửa hàng bán, 290 đến 330 một ký. Đây, cơ bản mình đã làm xong 3 cái cây cáp: màu trong, màu đục và màu nhũ. Màu trong thì các bạn cũng biết rồi, nó xiên led.
thua không xuyên led. Đây cơ bản là mình đã hoàn tất xong ba cái cây cáp pha màu, 3 loại màu. Cái clip sau mình sẽ hướng dẫn các bạn làm cái màu alcohol in, cái màu cồn, tiếng Việt gọi là màu cồn. Nó sẽ ra cái hiệu ứng nhỏ giọt hình nấm các bạn. Clip sau mình sẽ hướng dẫn các bạn làm cái hiệu ứng như thế này nè, màu cồn alcohol in hình nấm nha. Đấy. Rồi chào các bạn nha. Bây giờ tổng hợp video là lợi thì mình chỉ giới thiệu là ba cái màu cơ bản. Cái màu trong suốt thì các bạn chỉ nên mua cái loại rẻ tiền thôi, không cần đắt tiền đâu. Nếu mà các bạn muốn đẹp thì mua là mắc tiền, chừng khoảng 4-50 thôi. Còn cái màu đục thì nó có hai hãng trên Shopee bán, là của Đức Thành JC với của Trường Thịnh, khoảng 45-50 ngàn một loại, một chai như thế này nè. Nếu các bạn pha với số lượng keo nhiều thì mua Đức Thành. Còn nếu mà muốn độ pha ít thì dùng của Trường Thịnh Sài Gòn. Trên Shopee tên của nó là Linh Sam VT. Nếu các bạn thấy hay, clip hay thì các bạn xin một lượt đăng ký nha, để mình có động lực mình làm thêm nhiều clip cho các bạn xem. Rồi, cảm ơn các bạn nha.